thật là ngày ông Thơ Bà Nguyệt đã xa duyên kết tóc cho chia sẻ Tuấn An và cô dâu Bình Lụa được trở nên tình nghĩa vợ chồng keo sơn gắn bó. Chúng ta hãy chúc cho cô dâu và chia sẻ yêu nhau khi tình trạng mòn mòn, răng long bong méo vẫn còn, yêu nhau và cưới nhau sau chín toàn trang có thằng cô tí chạy văng ra ngoài. Xin lỗi chúng ta hãy cùng vỗ một tràng vỗ tay sờ tay rất xin được trân trọng và trân trọng kính mời. Quý vị đại biểu, quý vị bác cùng toàn thể duyên hôn kính mến, vui như thứ bao giờ không biết, như sự nguồn chảy xiết không nguôi, hội hôn đã đến đây rồi, chúc mừng hạnh phúc, mừng vui đại huệ, thời gian như thề, thay đưa, xin phép bốn họ là hết giờ liên hoan, tuy rằng sẽ đổi thời gian, nhưng lòng có cách chiến tranh bất tỉnh, khách ta về ra đây. Đâu quý mến họ hàng, chú rể, cô dâu, câu chầu, đón ngõ, cảm ơn bốn họ, thương lộ, bình an, chương trình liên hoan, đến đây là hết, một lần nữa xin được kính chúc các cụ, các ông bà, các vị đại biểu. Một sức khỏe dồi dào, an khang và thịnh vượng. Chúc toàn thể các bạn trẻ nam nữ thanh niên sẽ gặp nhiều may mắn trong cuộc sống cũng như trong tình yêu. Những cơn mưa bất chợt và tình yêu đến bất ngờ. Xin được trân trọng kính chào và trân trọng kính chào.